lên kế hoạch sắm một bộ âm thanh sự kiện, bạn muốn mang đến trải nghiệm âm thanh tuyệt vời cho khán giả. Đến với DVH Audio, bạn sẽ được trải nghiệm âm thanh thực tế nhất tại không gian test sản phẩm rộng rãi và thoáng mát. Chúng tôi hỗ trợ lắp đặt và bàn giao tại nhà. Đặc biệt với những khách hàng mua bộ âm thanh sự kiện tại DVH Audio sẽ được bảo dưỡng thiết bị định kỳ 1 năm 1 lần miễn phí. Vẫn là áp mây, mặt trời đã tô thắm làn da hồng, những tia nắng rạng rỡ nhìn hoa làm lòng anh nhớ thương bên tình đậm say. Hoa núi rừng đưa khắp đất trời đẹp rạng rỡ. Người hôm nay em đi trong mơ, thế nhưng lại quên tim không quá thương. Để cho mưa lân la hỏi thăm, lén vào trộm đi khê bước chậm chậm. Người em đi theo cơn mưa câu, mây chim là cánh các hoa tìm nhau. Ai đông ai đêm hết bao dọn dở. Mỗi năm mùa thu bao chiếc lá vàng, liệu có biết ở nơi nào không có lạ nào trông như lá diệu vàng. Thời diệu vong tôi ơi diệu vong, mình chưa hết tôi phải tìm xong, vì mai người ta đã đi lấy cho. Cắm thêm 2 mic vẫn được đúng không? Đấy, các cái lúc này cắm thêm 2 mic là cắm thêm đầu rồi. Đúng rồi, phải có cái đầu tư phát. Có cái đầu này không phải chỉnh đúng không? Cái vặn to hết ở dưới kịch bản. To hết ở dưới cái số thoải mái rồi. Còn lại nó xuống như trên này. Điện này cũng phải là trên 200 cho sử dụng đúng không? 200 là dùng ok. Dưới 200 là thôi đúng không? 200 thì áp. Để điều khóa một hồ đấy nó sẽ vô tiếng không may. Hôm mai anh cắm cái đầu cây này cắm vào đây, nó cũng được này, vào đây này, cắm vào bên nào thì mình ấn như thế này, ấn chỗ này này đúng không? Đó, cái này nó thành một hàng, dùng hàng nào thì mình ấn hàng được. Cái fake này thì anh chụp ảnh lại nhé. Cái fake này thì tốt nhất là cứ để ý nguyên cái số nha, nhớ đi làm người ta cũng bấm vào đây, người ta cũng bấm vào đây cái số nó nhảy lung tung thì anh bấm lại cho nó về đúng như này. Đấy, I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.